Có tin đồn rằng nếu nhấn nút xả nước khi đang ngồi trên bồn cầu máy bay, bạn có thể bị hút chặt tới mức không thoát ra được, thậm chí bị hút cả nội tạng ra ngoài. Để kiểm chứng, nhóm Mi Boosters đã dùng bồn cầu chân không giống như trên máy bay. Tiếp theo, họ đúc một mô hình mông người phụ nữ nặng 100 kg để tiến hành thí nghiệm. Khi bồn cầu hoạt động, mông giả bị hút chặt, để lại cả dấu bồn cầu lên và không thể nhúc nhích nổi. Adam cũng thắc mắc nếu một người có cân nặng bình thường ngồi lên thì sẽ như thế nào. Vậy là anh đã thử và nhìn biểu cảm khuôn mặt đã đủ thấy tình hình không ổn chút nào. Như vậy khi đi máy bay bạn nên đứng dậy rồi mới ấn nút xả bồn cầu.